bạn đến với phần tiếp theo của chuỗi video học từ vựng. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu một chủ đề rất quen thuộc, đó chính là Family and children. gia đình và trẻ con. Okay, let's begin. 1. A dysfunctional family, Một gia đình bất hòa, meaning a family in which the relationships are bad or unhealthy. một gia đình mà các quan hệ giữa những thành viên không tốt. Example, children who come from a dysfunctional family often exhibit behavioral problems at school. Trẻ em xuất thân từ những gia đình bất hòa thường có những vấn đề về hành vi cư xử tại trường học. 2. To end in divorce, Ly hôn, meaning to end a marriage legally. kết thúc hôn nhân một cách hợp pháp. Example, it is increasingly common in my country for marriages to end in divorce. Việc ly hôn ngày càng trở nên phổ biến ở nước tôi. 3. A divorce settlement, Việc dàn xếp ly hôn, meaning refers to the decisions about the division of assets when a marriage ends. ám chỉ tới những quyết định về sự phân chia tài sản sau khi ly hôn. Example, the negotiation of a divorce settlement is often a long and expensive process. Việc thương lượng dàn xếp ly hôn thường là một quá trình kéo dài và tốn kém. 4. Patterns of behavior, Đặc trưng hành vi, meaning ways of acting and doing things, either positive or negative. cách thể hiện, cách làm việc gì đó có thể là tích cực hoặc tiêu cực. Example, patterns of behavior copied from parents often influence the way that children grow up. Những đặc trưng hành vi bắt chước từ phụ huynh thường ảnh hưởng đến cách trẻ trưởng thành. 5. A form or method of contraception, Phương pháp tránh thai, meaning the method intended to prevent a woman becoming pregnant. cách ngăn chặn phụ nữ thụ thai. Example, the various forms of contraception freely available nowadays are an important factor in limiting the size of families. Những phương pháp tránh thai có sẵn hiện nay là một yếu tố quan trọng trong việc giới hạn quy mô gia đình. 6. Formative years, Giai đoạn hình thành, meaning a period of a person's life, usually childhood, that has a big influence on the person they become later in life. giai đoạn trong đời người, thường là tuổi thơ, có ảnh hưởng rất lớn đến sự trưởng thành sau này. Example, UNICEF states that the early childhood years from birth through age 8 are formative years in terms of intelligence, personality, and social behavior. UNICEF khẳng định rằng những năm tuổi thơ từ khi sinh ra đến khi 8 tuổi là giai đoạn hình thành của trí tuệ, nhân cách và cách xử sự giao tiếp. 7. To shape a child's personality or values, Hình thành tính cách, meaning to decide or influence the form of a child's personality. quyết định và ảnh hưởng tới việc hình thành tính cách của ai đó. Example, parents are very influential in shaping their children's personality through the example that they set. Cha mẹ có sức ảnh hưởng rất lớn đối với việc hình thành tính cách của con cái thông qua những ví dụ mà họ làm. 8. Child custody, Quyền nuôi con, meaning the decision over whether the father or the mother has responsibility for looking after the children following a divorce. quyết định rằng người cha hay người mẹ chịu trách nhiệm nuôi con sau khi ly hôn. Example, with rising divorce rates in many developed countries, child custody cases are becoming increasingly common in the law courts. Với tỷ lệ ly hôn ngày càng cao ở những quốc gia phát triển, những vụ tranh chấp về quyền nuôi con ngày càng trở nên phổ biến. 9. Birth control, meaning the use of a method to prevent a woman from becoming pregnant. Những biện pháp được sử dụng để ngăn chặn việc người phụ nữ mang thai. Example, the many methods of birth control now available
have contributed to a reduction in the birth rate in many developed countries. Nhiều phương pháp để kế hoạch hóa việc sinh đẻ có sẵn hiện nay đóng góp một phần làm giảm tỷ lệ sinh ở nhiều quốc gia phát triển. 10. To have an abortion or to terminate a pregnancy. Phá thai, Meaning, to prevent the birth of an unborn baby by having a medical operation. sự ngăn chặn việc ra đời của một đứa bé bằng việc phẫu thuật y tế. Example, although some religious pressure groups disagree, many people claim that it is the right of a woman to have an abortion if she wishes. Dù nhiều tôn giáo có phản đối, nhiều người vẫn tin rằng một người phụ nữ có quyền phá thai nếu cô ấy muốn. 11. Family Planning Clinic. Phòng khám kế hoạch hóa gia đình, Meaning, a clinic which gives advice and help on controlling the number of children which a woman has. phòng khám đưa ra các lời khuyên và trợ giúp hạn chế số lượng con cái. Example, governments in all countries should provide funding for a network of family planning clinics. Chính phủ của các nước cần trợ cấp cho một mạng lưới những phòng khám kế hoạch hóa gia đình. 12. To pay child support. Trả tiền trợ cấp nuôi con, Meaning, refers to regular payments to help with expenses to look after the children after a divorce or separation. khoản trả thường xuyên để trợ giúp cho chi phí nuôi con sau khi ly hôn. Example, after a divorce, the mother usually has custody of the children, and the father has to pay child support until the children become adults. Sau khi ly hôn, người mẹ thường được quyền nuôi con và người cha phải trả tiền trợ cấp cho tới khi trẻ trưởng thành. 13. A single parent household. Gia đình đơn thân, Meaning, a family in which one person takes care of their child or children without a husband, wife, or partner. gia đình mà có một người chăm sóc những đứa con mà không có chồng vợ. Example, as a result of changes in society, single parent households are no longer considered unusual. Như là kết quả của những thay đổi trong xã hội, những gia đình đơn thân hiện nay không còn bị coi là bất bình thường nữa. 14. Working mothers. Người mẹ đi làm, Meaning, women who have a job and also have to take care of their children. người phụ nữ mà có công ăn việc làm, đồng thời phải chăm sóc cho con. Example, as more and more women have entered the workforce, working mothers have to balance the demands of home and work. Khi ngày càng nhiều phụ nữ tham gia vào lực lượng lao động, các bà mẹ đi làm phải cân bằng giữa những yêu cầu của công việc và gia đình. 15. Child minding. Trông trẻ, Meaning, caring informally, not in schools, for children when parents are busy or working. chăm sóc ngoài giờ học cho trẻ em khi cha mẹ đi làm hoặc bận. Example, working mothers with very young children face the problem of organizing child minding while they are away from home. Các bà mẹ đi làm mà có con nhỏ cần phải sắp xếp việc trông trẻ khi họ không có nhà. 16. To enter adult life. Bước vào thế giới người lớn, Meaning, the stage when adolescents are almost old enough to be legally independent of their parents. giai đoạn khi trẻ thành niên đủ tuổi để được tự lập. Example, parents who have devoted time and thought to raising and educating their children have given them a good preparation to enter adult life. Những người cha mẹ đã dành nhiều thời gian và suy tư để nuôi dạy con cái, đã chuẩn bị rất tốt cho trẻ để trước khi bước vào đường đời. 17. Generation gap. Khoảng cách thế hệ, Meaning, the experience of not understanding your parents or grandparents and them not understanding you due to being raised during different time periods in a different cultural setting. khi mà bạn không thể hiểu được bố mẹ hoặc ông bà của bạn, hoặc ngược lại, họ không thể hiểu bạn do mỗi người lớn lên trong một khoảng cách thời gian khác nhau, tiếp xúc với những văn hóa khác nhau.
Example, they were able to bridge the generation gap by watching old and new movies together and discussing them. 18. Shapers of a nation's tomorrow. Người làm chủ tương lai đất nước. Meaning, refers to young generations who decide a nation's future. Ám chỉ đến thế hệ trẻ, những người quyết định tương lai của đất nước. Example, celebrating Children's Month reminds us about the importance of children being the creators and shapers of a nation's tomorrow. Việc chào mừng ngày đầy tháng của những đứa trẻ nhắc nhở chúng ta về sự quan trọng của trẻ em, những người làm chủ tương lai đất nước sau này. 19. An extended family. Gia đình được mở rộng. Meaning, a family group with many members including parents, children, grandparents, aunts and uncles, cousins, etc. Một gia đình với nhiều thành viên thế hệ, gồm ba mẹ, con cái, ông bà, cô dì, chú bác, anh em họ hàng. Example, in the past, the extended family was a form of support when any members were ill or suffered some misfortune. Trước đây, gia đình mở rộng là một cách hỗ trợ lẫn nhau khi các thành viên trong gia đình bị ốm hay mà gặp vấn đề không may. 20. A nuclear family. Gia đình cơ bản. Meaning, a family consisting of a father, mother, and their children. Gia đình bao gồm một vợ, một chồng và con cái. Example, the nuclear family has replaced the extended family as the most common form of family structure throughout the world. Gia đình cơ bản hay gia đình hạt nhân đã thay thế những gia đình lớn, trở thành một hình thức gia đình phổ biến nhất trên thế giới. 21. Negative influences on individual families. Những ảnh hưởng tiêu cực tới từng gia đình. Example, based on the research, the negative influences on individual families could be lessened with more support from the government. Theo nghiên cứu, thì những ảnh hưởng tiêu cực tới những gia đình cơ bản sẽ được giảm thiểu nếu như có nhiều hỗ trợ hơn từ chính phủ. 22. Parental involvement. Sự tham gia can thiệp của cha mẹ. Meaning, the act or process of parents when taking part in their children's activities. Việc cha mẹ tham gia vào các hoạt động của con cái. Example, parental involvement allows parents to monitor school and classroom activities and to coordinate their efforts with teachers to encourage acceptable classroom behavior and ensure that the child completes schoolwork. Sự tham gia của cha mẹ cho phép phụ huynh theo dõi các hoạt động tại trường lớp, cũng như hỗ trợ giáo viên để khuyến khích các hoạt động tại lớp, cũng như đảm bảo rằng các con hoàn thành bài tập được giao. 23. To dissolve a marriage. Kết thúc hôn nhân. Meaning, to officially end a marriage. Chính thức chấm dứt một hôn nhân. Example, couples are sometimes unwilling to dissolve their marriage, and they stay together for the sake of the children. Đôi khi các cặp vợ chồng không sẵn sàng chấm dứt hôn nhân và họ ở lại cùng nhau vì lý do con cái. 24. A dual income family. Gia đình có hai thu nhập. Meaning, a family where both the father and mother work. Gia đình mà có cả bố lẫn mẹ cùng đi làm và có thu nhập. Example, changes in society have resulted in the dual income family becoming the most common family type. Những thay đổi trong xã hội dẫn tới việc gia đình có hai thu nhập đang là loại gia đình phổ biến nhất hiện nay. 25. To start a family later in life. Bắt đầu gia đình muộn, có con muộn. Meaning, to begin a family later rather than earlier. In the past, couples used to start their families at younger ages, like 22, 23, or 24. Nowadays, they are having babies, which is how you start a family, in their late 20s or even 30s and 40s. Bắt đầu gia đình thực sự
có đứa con đầu tiên muộn hơn trước kia, có thể là khi họ 30, 40 hay là 50. Example. They decided to start a family later in life, preferring to work on their careers during their 20s and early 30s. They finally had their first baby when they were both 38 years old. Họ quyết định có đứa con đầu tiên khá là muộn để ưu tiên cho công việc khi mà họ độ tuổi 20 hay 30. Cuối cùng thì họ có đứa con đầu lòng khi cả hai ở tuổi 38. 26. To support a family, Nuôi sống gia đình, meaning to have enough money to be able to look after a family. có đủ tiền để chăm sóc cho một gia đình. Example. Young people often delay marriage because they do not earn enough money to support a family. Những người trẻ hiện nay thường trì hoãn không kết hôn vì họ không kiếm đủ tiền để nuôi một gia đình. 27. To be overprotective, Bảo vệ quá mức, meaning to be too worried about the safety of someone, especially a child. lo lắng thái quá về sự an toàn của ai đó, thường là của một đứa trẻ. Example. If parents are overprotective of their children, there is a danger that the children will become too dependent on their parents. Nếu như cha mẹ bảo vệ con cái quá mức, thì những đứa con sẽ trở nên quá phụ thuộc vào cha mẹ của mình. 28. Bringing up their offspring. Nuôi dạy con cái, meaning To bring up means to raise. This is what you do as a parent with your children. You educate them, nurture them, etc. Offspring refers to your children. bring up nghĩa là nuôi nấng, dạy dỗ. Offspring là những thế hệ sau, cụ thể là con cái. Example. They are bringing up their offspring in a very strict household. Họ đang nuôi dạy con cái trong một gia đình rất nghiêm khắc. 29. Embarking on parenthood, Bắt đầu làm ba mẹ, meaning to embark on something means to start something. In this case, it means to become a parent. Parenthood is what you call the role of being a parent. You are always a parent once you have children, but this refers to the time you spend raising them. Childhood is the time period when you were a child. Example. They will be embarking on parenthood this summer when their new baby is born. họ bắt đầu làm cha mẹ vào hè này khi mà đứa con của họ sinh ra. 30. A family gathering, Tập trung gia đình, họp mặt gia đình, meaning a meeting of family members for a particular purpose. một buổi gặp mặt các thành viên trong gia đình vì một lý do nào đó. Example. In traditional societies, family gatherings are common to celebrate special occasions. Trong xã hội trước đây, những buổi tập trung gia đình thường là để chào mừng các dịp đặc biệt. Ok, mong rằng các bạn có thể tận dụng thật tốt những từ vựng vừa học để có thể hoàn thành tất cả những bài nói cũng như bài viết liên quan đến chủ đề gia đình. Bye!